Chào mừng quý nhà đầu tư đang với bản tin Masstock giải mã thị trường của công ty chứng khoán Reset Việt Nam. Tôi là Thanh Thúy, chuyên viên tư vấn. Và sau phiên những phiên tăng điểm liên tiếp bứt phá thì VN Index có phiên áp lực bán mạnh vào phiên ngày thứ Sáu với mức giảm là 19 điểm và mất mốc 1280. Vậy để biết thêm về thông tin chi tiết cũng như là dự báo trong tuần tiếp theo sẽ như thế nào, chúng ta cùng chào đón anh Tiến Hưng, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Reset Việt Nam. Dạ, em chào anh Hưng. Anh chào Thanh Thúy và quý nhà đầu tư. Dạ, vậy thì với những diễn biến mà em vừa đề cập, vậy thì anh có thể chia sẻ thông tin chi tiết hơn về diễn biến tuần giao dịch vừa qua cho quý nhà đầu tư cùng nắm không ạ? Như em đã trình bày thì VN Index có những cái phiên mà bứt phá khá là mạnh mẽ và tích cực đến từ cái đà hỗ trợ của nhóm bất động sản hay là nhóm dầu khí. Tuy nhiên thì cái áp lực chốt lời đã trên cái vùng mà 1280 điểm đã xuất hiện, và điều này đã khiến cho VN Index có phần chững lại cái đà tăng của mình và quay lại chịu áp lực bán khá là mạnh ở trong phiên thứ Sáu chốt tuần vừa qua. Thì cụ thể cái phiên đó đã khiến cho VN Index mất hơn 19 điểm và đóng cửa tuần tại mốc là 1261 điểm, thì tương ứng với mức giảm là 11 điểm so với tuần trước và đạt là 0,9%. Bên cạnh đó thì có một điểm đáng lưu ý, đó là khối lượng khớp lệnh trung bình trong một phiên trong cả tuần vừa qua đang đạt ở mức là 972 triệu đơn vị, đã tăng, mức này là tăng 36,3% so với tuần trước đó. Thì bên cạnh đó thì diễn biến giảm điểm ở trong phiên cuối tuần vừa qua đã một lần nữa khiến cho điểm số đánh giá của VN Index có phần giảm từ mức khả quan về mức trung tính ở trong tuần này. Và anh đánh giá thì khá là tiêu cực đối với cho thị trường ở trong tuần tiếp theo, khi mà sẽ có một lực bán mạnh diễn ra khi mà cái mốc mà 1280 điểm đã chính thức bị phá vỡ trong thứ Sáu vừa qua. Tuy nhiên một điểm đáng lưu ý và anh nghĩ đó là điểm sáng của thị trường trong tuần tiếp theo, khi mà trong phiên thứ Sáu, khi mà diễn biến VN Index rơi về ở vùng 1250 điểm thì đã có những cái tín hiệu bật khá là tốt, thì anh kỳ vọng ngưỡng hỗ trợ 1250 sẽ là một cái vùng khá là hấp dẫn và giữ VN Index trong những giai đoạn tiếp theo. Dạ, vậy thì với diễn biến mà anh vừa chia sẻ, vậy thì nhóm các mã của nhóm đầu cơ hay là nhóm có vốn hóa lớn thì anh có đánh giá như thế nào, cũng như là anh thấy có mã cổ phiếu nào mà nổi bật không ạ? Thì chắc đến với nhóm cổ phiếu có vốn hóa lớn thì như anh đã nói thì là trong tuần qua thì nhóm dầu khí khá là nổi trội. Thì trong số đó thì dẫn đầu ở trong nhóm đà tăng của vốn hóa lớn là có BSR với mức tăng là 15% ở trong tuần vừa qua. Bên cạnh đó thì xếp ở vị trí thứ hai là mã HVN thuộc dịch vụ hàng không, có ghi nhận mức tăng là 13%. Tiếp theo sau đó là những cái tên khá là quen thuộc đối với nhà đầu tư như là HDG, OI, ABB, BVH, BLX và SBT. Còn ở chiều ngược lại thì Vietjet đứng đầu cái danh sách giảm điểm với mức giảm là 8%. Theo sau đó là có VND cũng tương ứng là 8%. Sau nữa sẽ là có CTR, DIC, SHS, Vicostone, Tiên Phong Bank và BNG. Còn đối với nhóm cổ phiếu cô đầu cơ và thanh khoản cao thì chúng ta có thể ghi nhận thấy được rằng hai mã cổ phiếu đó là FTM và MIG là có mức tăng khá là ấn tượng với hơn 20% trong phần vừa qua. Thì cụ thể là FTM là tăng 33%, còn MIG là tăng 20%. Theo sau đó là có BLB là 17%, LSS là 17% và SDD là 16%. Tuy nhiên ở chiều ngược lại thì là DVG lại có mức giảm là 17%, BXS là có mức giảm 15%. Theo sau đó là các mã như là LMH và TR và DRH đều có mức giảm hơn 8%. Dạ, vậy thì về diễn biến khói ngọ thì anh có đánh giá như thế nào ạ? Một điểm trừ của thị trường anh đánh giá trong tuần vừa qua đó là diễn biến bán ròng của khối ngoại. Thì khối này đã tiếp tục bán ròng hơn 3.800 tỷ ở trong tuần vừa qua, và mức này tăng 80% so với tuần trước đó. Và trong phiên thứ Sáu thì điểm trừ lớn nhất của thị trường đó là áp lực bán ròng của khối này lên tới hơn 1.534 tỷ đồng. Điều này đã gây ra tình trạng là giảm điểm và thị trường nhanh chóng rơi về những cái vùng 1250 và mức mốc 1280.
Dạ. Vậy thì với diễn biến khối ngoại mà anh vừa chia sẻ, vậy thì nhóm quỹ mở thì có đánh giá tương tự không anh ạ? Thì đối với nhóm quỹ mở thì chúng ta sẽ thấy được trong cái bảng anh đó đưa ra thì có diễn biến khá là đan xen với nhau, khi mà các nhóm quỹ như là ETF và Fubon đã lần lượt bán ra là 29,3 triệu đô và 31,7 triệu đô ở trong tuần vừa qua, thì nhóm quỹ Hàn Quốc và VSM Vietnaminh lại có động thái tích cực hơn khi là mua ròng lần lượt là 11,4 triệu đô và 6,7 triệu đô ở trong tuần vừa rồi. Dạ, vậy thì thị trường liên tục có những phiên giằng co đi ngang như vậy thì không biết là động thái giao dịch của các nhà đầu tư có phân loại như thế nào? Thì trong tuần vừa qua thì anh đánh giá là cái nhóm mà hỗ trợ tích cực cho cái mức mà giữ thị trường, cũng giống như là có phần mà hỗ trợ giúp đà giảm không giảm sâu, là anh đánh giá là có nhóm của nhà đầu tư cá nhân trong nước, khi mà nhóm này ghi nhận mua hơn 5.700 tỷ ở trong tuần vừa qua, tăng gần như là gấp đôi so với tuần trước đó. Và hầu như nếu mà mình nhìn ở trên đồ thị mình có thể thấy là chỉ có duy nhất là nhóm này có động thái mua ròng ở trong tuần vừa qua, còn 4 nhóm phân loại còn lại là tổ chức trong nước, cá nhân nước ngoài, tổ chức nước ngoài và tự doanh đều có động thái bán ròng ở trong tuần vừa qua. Dạ, vậy thì em cũng có một thắc mắc là không biết là dòng tiền FDI của khu vực châu Á đang diễn biến như thế nào, cũng như là dòng tiền này có tiếp tục đầu tư vào thị trường giống như là Indonesia hay là Nhật Bản trong tuần tiếp theo không anh? Ok, thì theo cái dòng tiền mà FDI trong khu vực châu Á vừa qua thì đã có phần chuyển biến khá là nhẹ nhàng, đó là chuyển dịch từ cái hướng từ Đài Loan và Nhật Bản, là hai quốc gia được mua ròng mạnh nhất ở trong tuần vừa qua với giá trị là 1,62 tỷ đô và 1,59 tỷ đô. Còn ngược lại thì Việt Nam lại đang là quốc gia bị bán ròng khá là mạnh của dòng tiền này với mức rút ròng là 158 triệu đô. Vậy thì nếu mà VN Index đóng cửa tại 1.261 điểm thì chỉ số đánh giá kỹ thuật này sẽ đánh giá như thế nào anh? Thì hiện tại ở trong xu hướng kỹ thuật trong ngắn hạn, VN Index đã mất cái đánh giá là khả quan trước đó và rơi về vùng đánh giá là trung tính với mức đánh giá là trừ 2 điểm. Tuy nhiên nếu mà xét ở khu vực mà điểm đánh giá dài hạn, trung và dài hạn thì chúng ta có thể thấy được VN Index vẫn tiếp tục đang được đánh giá là khá là tốt với mức là cộng 5 điểm là khả quan. Còn xét về mặt mà chart kỹ thuật thì Dow Jones hiện tại đang chịu áp lực bán khá là mạnh từ ở vùng đỉnh lịch sử đã được lập ở trong tuần trước vào ngày 16 tháng 5 là hơn 40.000 điểm, thì hiện tại Dow Jones cũng đang chịu áp lực bán khá là mạnh từ vùng đỉnh này và đã khiến cho chỉ số này lùi về mức đánh giá là trừ 3 điểm trung tính. Còn đối với chart kỹ thuật của VN Index như anh đã đề cập thì hiện tại chốt tuần tại 1261 điểm. Đây là một cái tín hiệu khá là tích cực phần nào vì vẫn giữ được ở cái mốc 1250 điểm, là một cái mốc hỗ trợ mà anh đánh giá là trong ngắn hạn giúp cho VN Index. Điều này cũng sẽ vô hình chung biến cái ngưỡng là 1280 sẽ trở thành một cái ngưỡng kháng cự ở trong mặt ngắn hạn đối với chỉ số này, và giảm điểm đã khiến cho VN Index giờ rơi về cái vùng đánh giá gọi là trung tính. Dạ. Vậy thì theo như anh vừa chia sẻ là đối với phân tích kỹ thuật thì là điểm số đang ở trung tính. Vậy thì anh có thể điểm qua sơ một số mã cổ phiếu là có giao dịch cao nhất trong tháng vừa qua, cũng như là có mã cổ phiếu nào lọt trong top sức mạnh giá để quý nhà đầu tư có thể theo dõi không anh? Top 20 mã giao dịch cao nhất trong một tháng vừa qua thì đứng đầu đó là Thế Di Động, tiếp theo sau đó sẽ là Hòa Phát, FPT, DIC, SSI, Techcombank, Masan và DGC là những cái tên dẫn đầu ở trong top 20 mã này. Tuy nhiên nếu mà nhìn rộng hơn thì mình có thể thấy được là cái xu hướng của 20 mã này đang có phần đan xen giữa trung tính, tích cực và tiêu cực. Tuy nhiên là trung tính lại có phần chiếm ưu thế lớn hơn. Còn nếu mà xét về tiêu chí sức mạnh giá mà của phòng tụi anh đưa ra thì hiện tại ở trong tuần vừa qua, mặc dù ghi nhận là mức giảm hơn 10 điểm so với tuần trước đó, tuy nhiên lại có khoảng 10 mã đã lọt vào trong rổ sức mạnh giá này. Phải kể đến những cái tên như là HBN thuộc nhóm ngành hàng không, ACB thuộc ngân hàng, HDG thuộc bất động sản, TV2 là thuộc ngành điện, CSV là hóa chất, GVR là nhựa,
BET là ngành bán lẻ, BLX là xăng dầu, Dawco là thực phẩm và cuối cùng là BVS là chứng khoán. Dạ. Vậy thì với những thông tin mà anh chia sẻ rất là chi tiết vừa rồi thì cuối cùng thì em nhờ anh điểm lại thông tin thị trường để quý nhà đầu tư có thể nắm tổng quan hơn ạ. Thì trong tuần qua là một cái vùng mà anh đánh giá là khá là trống thông tin, thì chúng ta chỉ có 2 cái thông tin mà có thể thu hút được cái nhà đầu tư, đó là cái việc mà Dow Jones thì lần đầu tiên đã vượt mốc 40.000 điểm của mình. Thì đây là mức giao dịch cao nhất ở trong phiên ngày 16 tháng 5 khi mà chỉ số Dow Jones đã đạt ở mốc là 40.051 điểm. Và nếu như chúng ta có thể nhớ lại kỹ thì vào những đầu năm 2024 thì Dow Jones đã từng tiến sát lên cái ngưỡng này, tuy nhiên đã không thành công. Và kết thúc phiên giao dịch ngày 23 tháng 5 thì chỉ số Dow Jones đã rớt là 605,7 điểm, tương ứng là 1,53%, xuống mức là 39.065 điểm. Và cái diễn biến này nó tương tự như của VN Index khi mà chạm ở những cái vùng cao đã chịu một cái áp lực chốt lời khá là mạnh. Tiếp theo đó thì chúng có một cái tin trong nước mà anh đánh giá là sẽ là một cái động thái khá là tích cực phần nào đối với thị trường chứng khoán ở trong tuần sau, đó là việc mà ngân hàng nhà nước bơm tiền qua kênh OMO nhiều nhất sau nhiều năm. Thì ngày 23 tháng 5 thì ngân hàng nhà nước đã cho 8 thành viên vay tổng cộng là 43.100 tỷ đồng qua kênh cho vay cầm cố giấy tờ có giá với lãi suất là 4.5% một năm và kỳ hạn 14 ngày. Đây là một trong những phiên có khối lượng phát hành cao nhất trong lịch sử của thị trường liên ngân hàng. Và sau động thái trúng thầu OMO lên là 4,5% thì lãi suất trên thị trường liên ngân hàng đồng loạt đi lên. Cụ thể trong phiên ngày 22 tháng 5, lãi suất qua đêm ở mức 4,55% một năm và lãi suất một tuần đạt 4,7% một năm, còn lãi suất một tháng ở mức là 4,87%. Dạ, em cảm ơn anh về những thông tin chia sẻ vừa rồi. Và chắc hẳn là quý nhà đầu tư cũng đã có cho mình những thông tin giá trị và bổ ích để xây dựng chiến lược đầu tư hiệu quả trong thời gian tới. Và đến đây thì thời lượng chương trình Mastock giải mã thị trường cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý nhà đầu tư trong những số phát sóng tiếp theo. Và đừng quên để ủng hộ cho ekip thực hiện chương trình, quý nhà đầu tư đừng quên đăng ký kênh và nhấn chuông để không bỏ lỡ bất kỳ số phát sóng nào nhé. Và bây giờ Thanh Thúy và Tiến Hưng xin chào và hẹn gặp lại quý nhà đầu tư.